Thế hệ mới của dòng xe E-Blade không chỉ nhận được nâng cấp về sức mạnh, hãng xe Nhật Bản còn có những thay đổi khác dành cho mẫu xe tay ga này. Honda E-Blade 160 đã chính thức được ra mắt tại Việt Nam đúng như những thông tin đồn đoán trước đây. Tính đến hiện tại, dòng xe E-Blade đã trải qua 6 thế hệ kể từ khi được giới thiệu vào năm 2007. Mức giá đề xuất dao động 55,99 đến 57,19 triệu đồng. Giống E-Blade 150 được xem là điểm mạnh của E-Blade 160. Giữ nguyên giá bán giống thế hệ trước, vậy Honda E-Blade 160 có những thay đổi gì? Khác với Vario 160, E-Blade 160 không có quá nhiều thay đổi về kiểu dáng, nếu không muốn nói là khó nhận ra khác biệt với đời cũ khi chỉ nhìn lướt qua. Điều này khiến cho nhiều khách hàng cảm thấy thất vọng, số còn lại vẫn cảm thấy hài lòng với thiết kế hiện tại. Nhìn từ phía trước, E-Blade 160 hoàn toàn giống với E-Blade 150 với những chi tiết như kính chắn gió tối màu hay dải đèn định vị tạo hình góc cạnh. Dàn chân của E-Blade 160 vẫn dùng la răng 14 inch, bọc bên ngoài là bộ lốp 90/80 và 100/80. Từ phần giữa xe trở về phía sau, E-Blade 2022 mới bắt đầu cho thấy sự khác biệt so với thế hệ cũ. Phần ốp quây gió hai bên này có thêm các đường gân gấp khúc, nhìn xuống phía dưới cũng dễ dàng nhận ra tạo hình bộ lọc gió chuyển từ dạng tròn mềm mại sang góc cạnh. Honda Việt Nam trang bị bộ khung mới cho E-Blade 2022, nâng cấp này giúp xe cải thiện được thể tích cốp. E-Blade mới có hộc chứa đồ dưới yên đạt mức 23,2 lít, nhiều hơn đời cũ 0,5 lít. Nâng cấp này giúp cốp xe có thể để vừa hai mũ bảo hiểm nửa đầu. Hệ thống khóa thông minh đã xuất hiện trên E-Blade thế hệ thứ 5 ra mắt vào tháng 12 năm 2019. Tuy nhiên công nghệ khóa thông minh vào thời điểm đó của Honda còn gặp phải nhiều bất tiện trong quá trình sử dụng. Ở thế hệ mới nhất, khóa thông minh của E-Blade 2022 đã nhận được cải tiến. Người dùng khi mở khóa xe không cần phải nhấn nút khởi động trước khi xoay núm khóa như trước đây. Trước đây, Honda Việt Nam đã trang bị loại khóa thông minh này cho mẫu xe tay ga 110cc Vision. Cả hai phiên bản E-Blade 125 và 160 đều đã được trang bị cổng sạc trong cốp. Đáng chú ý, cổng sạc mới không còn sử dụng dạng tẩu như đời trước, thay vào đó là dạng USB Type-C. Nâng cấp này giúp khu vực ổ sạc trở nên gọn gàng hơn, ngoài ra còn tăng thêm tính tiện dụng cho người dùng. Honda E-Blade 160 vẫn chưa có kết nối Bluetooth với điện thoại như đối thủ Yamaha NVX. Đây có thể xem là điểm đáng tiếc cho mẫu xe tay ga thể thao này. Hiện tại, tính năng kết nối Bluetooth chỉ được Honda trang bị trên dòng xe XH125i trên 150i. Ngoài hai khác biệt kể trên, nâng cấp động cơ được xem là phần đáng giá nhất của E-Blade 160. Mẫu xe tay ga mới nhất của Honda Việt Nam sử dụng chung động cơ lắp trên người anh em Vario 160 cũng như PCX 160. Khối động cơ này là loại ESP cộng dung tích 156,9cc, sản sinh công suất 15,2 mã lực tại 8.000 vòng phút, mô men xoắn cực đại 14,6 Nm tại 6.500 vòng phút. So với E-Blade 150, E-Blade 160 có công suất tốt hơn 2,2 mã lực, mô men xoắn cực đại cũng tốt hơn 1,1 Nm. Dù vượt trội hơn đời cũ, E-Blade 160 vẫn chưa đủ mạnh để tạo được sự đột phá trước đối thủ trực tiếp là Yamaha NVX 155. Mẫu xe nhà Yamaha có sức mạnh 15,1 mã lực và mô men xoắn cực đại 13,9 Nm. Ngoài ra, NVX được trang bị công nghệ van biến thiên VVA, cũng giúp cho chiếc xe mang đến trải nghiệm lái thể thao hơn khi đạt đến ngưỡng vòng tua động cơ nhất định. Nhìn chung với giá bán không đổi, những đổi mới của E-Blade 160 so với E-Blade 150 thế hệ trước cũng phần nào làm hài lòng khách hàng, chủ yếu là Smart Key và sức mạnh động cơ. Bù lại, không có nâng cấp về thiết kế khiến E-Blade 160 không thật sự nổi bật và khó thuyết phục được những khách hàng cũ lên đời xe mới. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.